$28.000 là số tiền phải trả cho bình nước suối La Vi 6 lít ở cửa hàng tiện lợi gần nhà, trong khi tuần trước cũng bình này chị phải trả $24.000 và mức tăng chị ấy nhẩm tính là 16,6%. Lạm phát cao kỷ lục và điều gì đón chờ thị trường crypto trong thời gian tới? Mây đen, trận cuồng phong đang ở phía trước và chúng ta có thể cảm nhận thấy việc chúng ta làm lúc này là hết sức cẩn trọng. Trong video ngày hôm nay, mình sẽ chia sẻ tại sao lạm phát lại cao như thế và chúng ta là những nhà đầu tư thì cần làm gì lúc này. Trước tiên, đây là video mang tính cá nhân của mình. Mình không phải là một chuyên gia đầu tư và góc nhìn của mình có thể không đúng với các bạn, nhưng nó sẽ góp thêm cho các bạn những quan điểm khác nhau về vấn đề mà bạn đang quan tâm. Theo mình thì nếu càng nhiều góc nhìn khác nhau thì sẽ càng tiến đến gần sự thật hơn, và điều đó sẽ giúp các bạn bảo vệ tài sản của mình trước giông bão. Những ý kiến của mình đều mang tính chất cá nhân, đúng hay sai đều do các bạn thẩm thấu và thẩm định. Tất cả chúng ta đều đã trên 18 tuổi cả rồi, nên hãy chịu trách nhiệm cho hành vi của mình bạn nhé. Ok, let's go. Thì mới đây, thị trường tài chính thế giới rất bất ngờ và đột ngột lao dốc khi Bộ Lao động Mỹ đã công bố chỉ số giá tiêu dùng CPI trong năm 2022, thì chỉ số lạm phát đã vượt mức 8,6%. Nếu các bạn quay lại lịch sử của 2 tháng trước thì lạm phát của Mỹ là 8,3%, còn lạm phát của 3 tháng trước đó là 8,5%. Khi lạm phát giảm từ 8,5% xuống còn 8,3% trong tháng 4 thì rất nhiều người hy vọng rằng lạm phát của Mỹ đã đạt đỉnh. Bộ Tài chính và Cục Dự trữ Liên bang Mỹ Fed theo kế hoạch thì sẽ phối hợp với nhau để tăng lãi suất vừa phải nhằm mục đích giúp nền kinh tế Mỹ tăng trưởng trở lại và có thể là hạ cánh mềm. Tuy nhiên, với dữ liệu lạm phát gần đây, một mức lạm phát cao kỷ lục từ năm 1981 đến thời điểm hiện tại thì đâu đó khoảng là 40 năm đến 41 năm, gây áp lực rất lớn lên nền kinh tế Mỹ và tất cả những loại tài sản có giá từ bất động sản, chứng khoán và crypto đều bị ảnh hưởng. Nhiệm vụ của Fed chỉ nhằm hai mục tiêu, đó là kiểm soát việc làm, tăng việc làm cho nền kinh tế. Hai, đó là kiểm soát lạm phát. Nhưng bây giờ Fed chuyển sang mục tiêu quan trọng hơn và được sự đồng thuận của Tổng thống Mỹ Joe Biden, đó là tập trung tối đa toàn lực vào câu chuyện chống lạm phát và bỏ qua câu chuyện về thất nghiệp, hoặc tạm thời coi mục tiêu kiểm soát tỷ lệ thất nghiệp là thứ yếu. Vì nếu như nền kinh tế Mỹ có suy giảm, đồng thời lạm phát cao, điều này sẽ dẫn tới một cuộc hạ cánh cứng, còn gọi là hard landing. Ở đây đó là gì? Thì hạ cánh cứng là khi tình hình kinh tế suy thoái, lạm phát cao, tỷ lệ thất nghiệp cao và người ta phải hy sinh tổng cầu nội địa để cứu lấy nền kinh tế trong mức độ của lạm phát. Còn ngược lại, đó là soft landing, hạ cánh mềm. Ở đây là lạm phát và lãi suất ở mức vừa phải, kinh tế vẫn phát triển nhưng tốc độ chậm hơn. Vậy thì để cứu nền kinh tế Mỹ trong 2 năm Covid thì Fed đã in ra một lượng tiền khổng lồ vào kinh tế. Riêng tài sản của Fed trong bảng cân đối kế toán nó đã tăng từ 4.000 tỷ đô la lên mức 9.000 tỷ đô chỉ trong 1 năm rưỡi. Tới thời điểm hiện tại, khi kinh tế Mỹ và người dân quay trở lại bình thường, kết hợp với tình hình địa chính trị như chiến tranh Nga và Ukraine, các chính sách Zero Covid của Trung Quốc đã thắt chặt dầu mỏ và bóp chặt cung hàng hóa một cách có chủ đích và có sự tính toán của con người, thì vòng xoay tiền ở Mỹ ngày càng trở thành một áp lực lớn. Ở đây, chúng ta ai cũng biết quan điểm của Fed từ đang là bồ câu hỗ trợ nền kinh tế phát triển, giảm tỷ lệ thất nghiệp, chuyển sang mức coi rằng lạm phát là mức tạm thời do đứt gãy chuỗi cung ứng và các yếu tố bên ngoài. Thế nhưng, lạm phát đang lên rất cao, ảnh hưởng trực tiếp đến sức mua của người dùng, chất lượng cuộc sống của người dân Mỹ, thì Fed đã thay đổi đột ngột 180 độ về góc nhìn và các chính sách. Đó là tăng lãi suất nhanh và bằng mọi giá để khống chế lạm phát, chấp nhận hy sinh tăng trưởng, từ đó xuất hiện lạm phát đình trệ, còn gọi là starve inflation, tức là lạm phát thì cao mà tăng trưởng thì đình trệ. Chúng ta cũng thấy rằng hành vi người tiêu dùng Mỹ và hành vi của các doanh nghiệp Mỹ cũng đã thay đổi 180 độ sau một bài báo cáo của quỹ đầu tư lớn Secure. Họ nói phải cắt giảm những chi phí không hợp lý và tất cả các doanh nghiệp cần chuẩn bị cho một cơn bão sắp tới.
mà có thể đây không phải là một cơn bão nữa mà là trận cuồng phong về kinh tế. Theo cách nói của CEO JP Morgan Chase, thì Sequoia là một đơn vị quỹ đầu tư cực kỳ uy tín ở Mỹ. Họ là một công ty có hiệu suất đầu tư được đánh giá tuyệt vời. Và theo lý thuyết thích nghi của Darwin, thì không phải những người thông minh nhất, mạnh mẽ nhất mới sống sót, mà những người thay đổi và thích nghi nhanh nhất mới là những người sống sót cuối cùng. Chi tiết hơn là họ có cho lời khuyên là phải chuẩn bị cho những trận cuồng phong như giảm mở thừa, cắt giảm mọi chi phí, chỉ để lại những gì thiết yếu trụ cột ở công ty. Thì sau báo cáo đó 2 tuần, thì những công ty công nghệ thuộc thung lũng Silicon của Mỹ như Netflix, Google, Tesla, Apple công bố những kế hoạch cắt giảm số lượng nhân công và giảm lương. Họ thậm chí không tuyển thêm mới và đưa ra các chính sách cắt giảm ít nhất là từ 7 đến 8% số lượng công nhân và nhân viên. Các chuỗi bán lẻ như Walmart cũng công bố kế hoạch cắt giảm khoảng 10 đến 15% nhân sự, chỉ giữ lại những nhân sự được việc và cũng không tuyển dụng mới. Bởi vì sao? Bởi vì đó là ngày hôm nay lạm phát ảnh hưởng trực tiếp đến sức mua của người dân và dân nghèo. Những người có thu nhập thấp của Mỹ là những người chịu ảnh hưởng nhiều nhất vì họ chưa hoàn toàn hồi phục vì đại dịch Covid-19 trước đó. Lúc đó chính phủ Mỹ in tiền cho họ tiêu nên họ không bị ảnh hưởng quá nhiều. Còn những người giàu thì vẫn tiếp tục giàu bởi vì bất động sản, chứng khoán hay crypto, tiền điện tử tăng giá trong 2 năm từ năm 2020 đến năm 2022. Nhưng những người này không phải là những người đóng vai trò quá lớn trong cỗ máy nền kinh tế Mỹ, mà thực ra đóng vai trò quan trọng và chiếm phần lớn của máy nền kinh tế Mỹ, đó là tầng lớp trung lưu, dân thu nhập thấp. Khi họ bị ảnh hưởng thì những nhu cầu liên quan đến thực phẩm, sinh hoạt, trang trí v.v., những gì không thiết yếu thì họ sẽ cắt hết, dẫn đến các doanh số bán lẻ trong quý 2 và quý 3 năm 2022 giảm mạnh. Ví dụ như Netflix thì có hơn 100.000 người dùng trong vài tháng rời khỏi nền tảng của họ. Những công ty công nghệ niêm yết trên sàn chứng khoán Nasdaq bay hơi toàn bộ về mặt vốn hóa. Công ty mạng Shopee giảm 80% giá trị từ 330 đô còn vài chục đô. Bởi vậy họ mới cắt giảm các chi phí quảng cáo marketing tại thị trường Việt Nam và Ấn Độ. Còn ở Việt Nam thì tỷ lệ ăn chia giữa tài xế đối với Grab tăng cao hơn, đồng thời giá xăng tăng lên khiến họ không chịu nổi vì chạy không có lời, nên họ tắt app Grab và doanh thu của các hãng công nghệ cũng đâm đầu đi xuống. Ở thị trường bán lẻ thì những mặt hàng thiết yếu bị cắt giảm, ảnh hưởng trực tiếp đến sức mua và thu nhập khả dụng của người dân. Chuyên gia tài chính lớn Stanley Druckenmiller chia sẻ, đến thời điểm này thì các bạn hết sức cẩn thận vì thị trường bear market sẽ còn kéo dài. Những người trước đây là ngôi sao thị trường khi đầu tư all-in vào cổ phiếu công nghệ như Cathie Wood, cô là thần tượng của rất nhiều người từ năm 2020 đến năm 2021. Thì lúc đó chính phủ in tiền ra nên các cổ phiếu công nghệ được bơm lên rất mạnh. Thì đến thời điểm này, các quỹ đầu tư của bà ta đã sụt giảm khoảng 75% giá trị. Bây giờ thì không ai nhắc đến Cathie Wood nữa. Đó là tình hình lạm phát ảnh hưởng đến tài chính thế giới. Và bây giờ chúng ta cùng đi qua những chia sẻ đời thường của chị Hải Lý, một nhà báo tại báo Kinh tế Sài Gòn. Thì chị có chia sẻ đó là 28.000 đồng là số tiền phải trả cho bình nước suối La Vi 6 lít ở cửa hàng tiện lợi gần nhà. Trong khi tuần trước cũng bình này chị phải trả 24.000 và mức tăng chị ấy nhẩm tính là 16,6%. Tại vì các nhân viên thu ngân vừa giải thích là giao hàng mới báo do giá xăng tăng đẩy các chi phí vận chuyển dẫn đến bình nước suối La Vi tăng 16,6%. Và chị ấy có trò chuyện với một doanh nghiệp vận tải hàng không về vé máy bay tiếp tục tăng lên. Thì người này nói rằng đó là chi phí xăng dầu hàng không đã tăng 60% so với lúc Covid, và họ nói đã tiết kiệm các chi phí khác bằng cách nào cũng không thể bù đắp nổi cái tốc độ tăng của giá xăng. Và theo chị Hải Lý là các chuyên gia kinh tế bắt đầu đề cập đến khả năng cuối năm nay thì chỉ số lạm phát của Việt Nam sẽ tiệm cận đến 5%. Đây là một mức kiểm soát lạm phát tạm ổn. Nhưng nhìn chung giá cả ở những mặt hàng tiêu dùng thì chúng ta chỉ có thể cảm nhận được ở cuộc sống hàng ngày, như giá của tô phở, hủ tiếu, bánh mì. Học phí của các em học sinh cũng đã tăng lên khoảng 6% so với tiêu chí của nhà trường là đã nỗ lực
cố gắng kiểm soát hết mức có thể rồi. Vậy thì câu hỏi đặt ra ở đây đó là lạm phát cao vậy thì tại sao lương chúng ta không tăng? Khi mà các bạn nhìn thấy bóng ma lạm phát và nó ảnh hưởng đến sức mua của người Mỹ và sự cắt giảm của người Mỹ đến với những chi tiêu không thiết yếu nữa như sữa, đi ăn ngoài, và Mỹ là một trong những quốc gia có tầm ảnh hưởng lớn trên thế giới, họ đã như thế thì giả sử khi các bạn là một chủ doanh nghiệp, một nhà kinh doanh, một nhà đầu tư thì đây là giai đoạn mà các doanh nghiệp tại Việt Nam tìm cách cắt giảm chi phí. Một số công ty công nghệ Việt Nam đang cắt giảm từ 30% đến 50% nhân viên và họ tìm cách cắt giảm khoảng 50% chi phí hoạt động. Mà lúc này nếu bạn yêu cầu chủ của bạn tăng lương thì đó là điều bất khả thi. Bởi vậy chúng ta sẽ không quá ngạc nhiên khi quý 3, quý 4 sắp tới chúng ta sẽ bị giảm các đơn hàng từ Việt Nam đi Âu Mỹ khoảng 20 đến 30% vì thắt chặt chi tiêu. Việt Nam chúng ta là một nền kinh tế mở nên các mối quan hệ của chúng ta về mặt kinh tế thế giới sẽ gắn rất chặt chẽ với nhau, chứ không phải là chúng ta đang ăn khoai lang mà nói chuyện thế giới. Chúng ta ở đây đang nói đến sự thay đổi của nền kinh tế chung, và từ đó là câu chuyện thích nghi của chúng ta với môi trường kinh tế đang thay đổi như thế nào để bảo toàn vốn và phát triển ở những năm tiếp theo. Mục tiêu của mình bây giờ là giữ được công việc hiện tại và tập trung vào nội lực của chúng ta. Không bị người ta gây khó dễ để nghỉ việc thì đã là thành công rồi. Và chúng ta phải đối mặt với sự thật đó là lạm phát cao sẽ ảnh hưởng đến cuộc sống của các bạn và các bạn cần phải tiết kiệm. Và nếu bây giờ mà công ty nào vẫn giữ bạn và đang tăng lương cho bạn thì đó là một điều tuyệt vời. Thời điểm này chúng ta cần phải gia tăng giá trị bản thân, giảm nhu cầu không thiết yếu xuống. Và vì suy thoái kinh tế nên đầu tư gì thì cũng rất là khó khăn. Muốn an toàn thì chúng ta cần phải chọn lọc một cách kỹ lưỡng hơn, bỏ thời gian nhiều hơn vào đầu tư, nghiên cứu sản phẩm, dự án. Ví dụ, nếu mua vàng thì sao? Nếu mua vàng thì trong lạm phát, nhiều người quan điểm rằng vàng là nơi trú ẩn khi lạm phát đến và mọi người đổ xô đi mua vàng. Nhưng các bạn nên biết, vàng ở Việt Nam có một số đơn vị độc quyền phân phối và thương hiệu như Doji, Phú Quý, SJC được quyền cung ứng các mặt hàng vàng. Nếu các bạn mua vàng SJC thì các bạn sẽ thấy rằng là vàng Việt Nam chênh với vàng thế giới khoảng 17 đến 18 triệu đồng một lượng. Mức chênh lệch này là mức vô lý, mà nếu các bạn mua để chống lạm phát nữa thì gọi là cực kỳ vô lý luôn. Giá vàng thế giới có thời điểm là 1.800 đô, tương đương 50 triệu đồng, thì vàng ở Việt Nam gần 68 đến 69 triệu đồng, tức là chênh lệch khoảng 27%. Thì lúc bạn mua là bạn cầm chắc lỗ trong tay rồi. Các bạn sẽ đúng khi nói rằng lạm phát đang là vấn đề trong năm nay, được các chuyên gia dự đoán đâu đó tầm khoảng 5%. Nhưng mức chênh lệch giữa 27% và 5% này là điều không hợp lý để chúng ta đầu tư. Và nhìn chung thì khi Fed in tiền ra và bơm tiền thì giá vàng sẽ tăng lên. Và khi nâng lãi suất, siết dòng tiền thì giá vàng trên thế giới sẽ giảm. Ví dụ thứ hai đó là đầu tư bất động sản. Thì đất hiện tại rơi vào tình trạng giá quá cao mà bạn mua nó thì cũng giống như mua vàng. Nếu mục đích mua để ở hoặc kinh doanh thì nó rất là ok, nó rất là tốt về mặt lâu dài vì nó giúp các bạn giữ tiền. Nhưng thời điểm này khi mà các bạn nhập hàng bất động sản để chống lạm phát thì theo mình là không hợp lý. Tại vì từ giờ đến cuối năm khi Fed tăng lãi suất liên tục thì bất động sản sẽ chững lại và giảm giá vì những chính sách mới ở bất động sản của chính phủ. Và các phân khúc như chung cư, đất biệt thự trước đây bị thổi giá trong dịch thì sẽ về những giá trị thật của nó. Với mức độ lạm phát cao như thế này thì trong 3 năm nữa chính phủ không bơm tiền thì không những nền kinh tế lớn như Mỹ sẽ không in tiền thêm để kích thích kinh tế, mà họ giờ đây ra sức quyết liệt để chống lại lạm phát. Bất động sản lâu dài 10 đến 20 năm nó là nơi tích trữ tài sản, đúng, nhưng chỉ khi nào mua đất liền thổ, đất nhà dự án, nhà dân, pháp lý đầy đủ rõ ràng để kinh doanh hoặc để ở thì rất hợp lý. Nhưng vì lúc này giá đất cao, phải cần những nhịp điều chỉnh để test thanh khoản giống như những thị trường khác. Và với tình hình kinh tế hiện tại thì chưa ai dám bỏ tiền để vào mua. Nếu các bạn mua lướt sóng thì thời gian tới phải rất cẩn thận. Xu hướng của thị trường chung khi bước vào mùa đông, Winter is coming, như những video trước mình có nói, thì việc mà chúng ta đi tìm một ngành nghề tăng trưởng trong mùa đông là rất khó.
Tuy vẫn có những loài hoa, loài cây đâm chồi nảy lọc được trong mùa đông, nhưng thực sự chúng rất là ít và chúng ta cần tìm hiểu rất là kỹ. Thị trường chung giảm thì tâm lý đám đông cực kỳ lớn, thì ít nhất là 80 đến 90% cổ phiếu các bất động sản, các mã call giảm. Thời điểm này thì quản trị rủi ro danh mục của chúng ta là hành động hợp lý nhất. Hãy ví danh mục đầu tư của các bạn như một vườn cây, vườn hoa, các bạn cắt cây, tỉa cành, đó còn được gọi là tối ưu danh mục. Khi mà các bạn biết là cơn bão đang tới thì chúng ta cần rào chắn lại nhà cửa thật là chắc chắn. Sự thật đó là những công ty nào mà chuẩn bị cho mưa bão trước khi những điều khó khăn tới thì những công ty đó không những tồn tại mà còn phát triển vượt trội trong những thời kỳ tiếp theo. Nếu mà chúng ta sống qua được những thời kỳ khó khăn đó thì lúc mà chúng ta phát triển mở rộng trở lại thì các anh chị có rất nhiều cơ hội, và mình nghĩ sẽ có những thời điểm giá cả phù hợp để mua tích trữ dần, vì những cơn bão, những cơn gió nó sẽ quét những người chơi tham lam và quản trị rủi ro kém. Còn về crypto, thị trường tiền điện tử, gần đây tổng vốn hóa thị trường đã bị rút ròng, giảm còn khoảng 889 tỷ đô. Qua những thông tin phút và hiệu ứng domino như các quỹ cá mập bị thanh lý tài sản do vay nợ, nên khối lượng tài sản bị thanh lý rất là lớn. Có vẻ thị trường đang khiến nhiều trader lo ngại và dè dặt hơn. Và thường thì chúng ta cầm tiền sẽ mắc một cái tâm lý, đó là cứ mua bán thì càng ngày càng lỗ mà thôi. Câu chuyện là những người biết quản trị vốn hoặc biết tích lũy kiến thức đầu tư thì thật sự rất ít. Đó là lý do tại sao mà 80 đến 90% những nhà đầu tư bị mất tiền, tại vì họ không kiểm soát được rủi ro, không hiểu lúc nào thì họ phải cần chậm lại, lúc nào thì cần tăng tốc. Đa phần là lúc nào chúng ta cũng muốn kiếm tiền nhưng mà không muốn chấp nhận thất bại. Có những người đầu tư thành công trên thế giới, đầu tư theo xu hướng hay giá trị thì họ đều chấp nhận là họ có thể thua rất là nhiều trước đó. Đối với nhà đầu tư chúng ta thì cần đó là từ tốn, không phải lúc nào cũng lao ra kiếm tiền đi chợ, ngày hôm nay tăng 5%, mai giảm 7%. Nó không giúp chúng ta có nhiều tiền. Nếu kiếm tiền đi chợ thì bạn sẽ trở thành người đánh bạc. Nhà đầu tư xuất chúng Jesse Nevermore có chia sẻ rằng chúng ta cần học là lúc nào nên tiến, lúc nào không nên làm gì, ngồi im hoặc là đi câu cá. Tại vì số tiền lớn nhất được tạo ra không phải là do giao dịch liên tục, mà đó là ngồi im. Những lúc thị trường không thuận để tránh vào lệnh với vị thế xấu, hoặc là trong lúc tài sản, cổ phiếu, mã call mình tăng thì rất khó để chúng ta ngồi im. Cầm cổ phiếu tăng mà không làm gì và kiên nhẫn chờ vị thế đẹp để chốt lời cũng là một cách kiếm tiền. Ở đây chúng ta cần chuẩn bị cho những gì sắp tới, đó là tốt nhất. Những cơ hội, những thị trường, những công nghệ tốt nó sẽ lộ diện, và đương nhiên phần thưởng sẽ luôn xứng đáng cho những người biết kiên nhẫn và có hệ thống. Lạm phát cao sẽ là vấn đề rất lớn nhất vẫn là ở Mỹ, ở Âu, và nó sẽ ảnh hưởng xuyên suốt bởi chính sách tiền tệ của Fed, ngân hàng trung ương châu Âu và trên thế giới. Và lãi suất sẽ tăng vọt ở tất cả các ngân hàng trên thế giới sau đó, nên Việt Nam cũng sẽ bị ảnh hưởng. Tiền cầm mãi sẽ bị lạm phát mất giá, nhưng nếu cầm tiền ngồi im hợp lý trong một giai đoạn nhất định thì vẫn có lợi nhuận. Cảm ơn các bạn đã xem video. Đến đây là hết, và xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo. Nếu thấy hay, các bạn có thể cho mình một like, một subscribe để mình có động lực làm video tiếp theo. Cảm ơn.